Bạn có bao giờ nghĩ rằng vào thời cổ đại, khi con người ngồi quây quần bên đống lửa trại, điều họ sợ nhất là gì không? Đó là bóng tối mà ánh lửa không thể chiếu tới, vì chẳng ai biết rốt cuộc trong bóng tối đó ẩn giấu điều gì. Và ở một mức độ nào đó cho đến tận ngày nay, điều này thực ra vẫn chưa thay đổi, chỉ là bây giờ đống lửa của chúng ta đã lớn hơn, tầm nhìn của chúng ta cũng đã có thể vượt qua toàn bộ trái đất, thậm chí nhìn vào tận sâu vũ trụ. Những chiếc kính viễn vọng như James Webb đã giúp con người lần đầu tiên thực sự bắt đầu nhìn vào rìa vũ trụ. Nhưng vấn đề là, dù công nghệ có phát triển đến đâu, trong vũ trụ vẫn luôn tồn tại một vùng bóng tối mà ngay cả ánh sáng cũng không thể chạm tới. Nó được gọi là rìa vũ trụ quan sát được. Vùng đó đang rời xa chúng ta với tốc độ đáng kinh ngạc, nhanh đến mức ngay cả ánh sáng cũng không thể từ đó đến được trái đất. Nói cách khác, mọi thứ xảy ra ngoài ranh giới đó, về lý thuyết đều không thể bị con người quan sát được. Nơi đó giống như một bức tường đen thực sự của vũ trụ, không ai biết phía sau nó có gì, cũng không ai thực sự có thể vượt qua được. Ít nhất trước đây, các nhà khoa học vẫn luôn nghĩ như vậy. Cho đến năm 2008, các nhà khoa học bất ngờ phát hiện hàng trăm cụm thiên hà đang di chuyển bất thường về một hướng nào đó ở rìa vũ trụ, và tốc độ nhanh đến mức phi lý, thậm chí đã vượt ra ngoài phạm vi mà các lý thuyết vật lý hiện có thể giải thích được. Cảm giác như bên ngoài vùng bóng tối không thể quan sát được đó, thực sự tồn tại một thứ gì đó lớn đến mức không thể tưởng tượng nổi. Nó đang kéo những thiên hà này, hay nói cách khác, nó từng ảnh hưởng đến toàn bộ vũ trụ, và phạm vi ảnh hưởng này thậm chí trải dài hàng tỷ năm ánh sáng. Hiện tượng này có một cái tên, dòng chảy tối, Dark Flow. Vậy rốt cuộc dòng chảy tối là gì? Vì sao nó xuất hiện? Và nó sẽ gây ra ảnh hưởng gì đến cách chúng ta hiểu về vũ trụ? Trong tập này, chúng ta sẽ cùng bàn về một trong những chủ đề bí ẩn và gây tranh cãi nhất trong vũ trụ. Tất nhiên, bản thân dòng chảy tối vẫn luôn gây tranh cãi. Vì vậy, chúng ta hãy bắt đầu từ phần đã tương đối được xác định. Năm 2001, NASA đã phóng một tàu thăm dò, nhiệm vụ của nó là lập bản đồ bức xạ nền vi sóng vũ trụ. Nói đơn giản, thứ này có thể hiểu là dư âm còn sót lại từ vụ nổ Big Bang. Nó lặng lẽ lan tỏa khắp toàn bộ vũ trụ, và các nhà khoa học hy vọng thông qua nó có thể hiểu rõ hơn về chính vũ trụ. Chẳng hạn như vũ trụ phẳng đến mức nào, vật chất thông thường, vật chất tối và năng lượng tối mỗi loại chiếm bao nhiêu %. Và dự án quan sát này đã có ảnh hưởng cực lớn đến vũ trụ học hiện đại. Trong đó có một nhà khoa học đặc biệt chú ý đến những dữ liệu này. Ông tên là Alexander Kashlinsky. Khi đó, ông đang dẫn dắt một nhóm nghiên cứu tại Trung tâm Vũ trụ Goddard của NASA. Và điều khiến ông quan tâm nhất chính là liệu có thể kết nối dữ liệu bức xạ nền vi sóng vũ trụ với hướng chuyển động của các cụm thiên hà hay không. Ông muốn xem liệu dòng chảy của các thiên hà trong vũ trụ có thực sự ẩn chứa một quy luật nào đó hay không. Nhưng việc này thực ra vô cùng khó khăn, bởi vì phương pháp họ sử dụng vốn dĩ đã cực kỳ yếu ớt. Để hoàn thành nghiên cứu này, nhóm của Kashlinsky đã sử dụng một kỹ thuật gọi là hiệu ứng Usher động học. Nói đơn giản, khi bức xạ nền vi sóng vũ trụ đi qua một cụm thiên hà năng lượng cao, nó sẽ bị làm nóng lên một chút. Nếu bản thân cụm thiên hà đó có nhiệt độ cực cao, nó sẽ chuyển năng lượng cho bức xạ nền vốn lạnh hơn. Còn nếu cụm thiên hà đó đang di chuyển với tốc độ cao, động năng khổng lồ mà nó mang theo cũng sẽ ảnh hưởng đến bức xạ này. Dù là trường hợp nào, năng lượng của bức xạ nền cũng sẽ xuất hiện một sự thay đổi cực kỳ nhỏ, và các nhà khoa học chính là dựa vào sự thay đổi yếu ớt đến mức phi lý này để suy ngược ra trạng thái chuyển động của các cụm thiên hà. Vấn đề nằm ở chỗ sự thay đổi này thực sự quá nhỏ đến mức chỉ một cụm thiên hà đơn lẻ gần như hoàn toàn không thể quan sát được. Vì vậy, họ chỉ có thể phân tích đồng thời một lượng lớn cụm thiên hà, rồi thông qua phương pháp thống kê mới có thể tìm ra quy luật từ trong nhiễu loạn dữ liệu. Điều này cũng có nghĩa là họ cần một bản đồ bức xạ nền vi sóng vũ trụ với độ chính xác cực cao, sau đó lần lượt so sánh dữ liệu của hàng nghìn cụm thiên hà, và kết quả khiến chính họ cũng phải sửng sốt. Họ thực sự đã phát hiện ra một quy luật, một chuyển động quy mô lớn trải dài khắp toàn bộ vũ trụ. Một số lượng lớn các cụm thiên hà đang di chuyển tương đối so với bức xạ nền vi sóng vũ trụ theo cùng một hướng, một cách tập thể, và phạm vi này thậm chí kéo dài đến 2,5 tỷ năm ánh sáng. Tốc độ của những cụm thiên hà này vào khoảng từ 600 đến 1.000 km/giây. Hướng di chuyển chung của chúng thì hướng về khu vực chòm sao Nhân Mã và chòm sao Trường Xà. Nhưng điều thực sự kỳ lạ nằm ở chỗ, ở hướng đó lại chẳng có gì cả. Ít nhất là trong phạm vi vũ trụ mà con người hiện có thể quan sát được, không có bất kỳ thiên thể nào đủ lớn để giải thích được quy mô lực hấp dẫn này. Về lý thuyết, phải tồn tại một nguồn khối lượng cực kỳ khổng lồ nào đó mới có thể kéo những thiên hà này về hướng đó. Nhưng vấn đề là, thứ đó lại nằm ngoài tầm quan sát của con người. Và điều này cũng dẫn đến một suy đoán vô cùng táo bạo, đồng thời cũng cực kỳ gây tranh cãi. Ngoài rìa vũ trụ quan sát được, có thể thực sự tồn tại một cấu trúc siêu khối lượng nào đó, chỉ là chúng ta không thể nhìn thấy nó. Tất nhiên, ý tưởng này vẫn luôn gây tranh cãi rất nhiều. Nhưng trước khi tiếp tục, còn có một vấn đề then chốt hơn. Liệu thứ ở ngoài rìa vũ trụ có thực sự có thể ảnh hưởng đến chúng ta hay không? Bạn có thể sẽ nghĩ là không thể, vì trước đó đã nói rồi, bên ngoài vũ trụ quan sát được, bất kỳ thứ gì về lý thuyết đều không thể tạo ra mối liên hệ nhân quả với chúng ta. Chúng ta không thể ảnh hưởng đến chúng, chúng cũng không thể ảnh hưởng đến chúng ta. Bởi vì khi tốc độ giãn nở của không gian vượt quá tốc độ ánh sáng, hai vùng không gian đó sẽ hoàn toàn mất khả năng tương tác với nhau. Thậm chí ngay cả lực hấp dẫn cũng không ngoại lệ. Tuy nhiên trong đó lại tồn tại một kẽ hở. Điều kiện là sự tương tác này xảy ra trước giai đoạn lạm phát vũ trụ.
Cái gọi là lạm phát vũ trụ là một giai đoạn cực kỳ đặc biệt. Ở thời kỳ đầu của vụ nổ Big Bang vào những năm 1970, các nhà khoa học vẫn luôn trăn trở một vấn đề: vì sao ở quy mô lớn, vũ trụ lại trông phẳng đến vậy? Và gần như ở đâu cũng tương tự nhau, dù là nhiệt độ hay sự phân bố vật chất đều đồng đều một cách bất thường. Thậm chí ngay cả những vùng vũ trụ về lý thuyết chưa từng tiếp xúc với nhau cũng gần như giống hệt nhau. Chẳng hạn như rìa vũ trụ bên trái và rìa vũ trụ bên phải của chúng chưa bao giờ thực sự gặp mặt nhau. Theo lý mà nói, chúng không nên giống nhau đến vậy, và đây chính là vấn đề đường chân trời nổi tiếng. Sau đó, nhà vật lý người Mỹ Alan Guth đã đưa ra một ý tưởng. Ông cho rằng nếu vào thời điểm khởi đầu của vũ trụ, toàn bộ vũ trụ thực ra từng được kết nối với nhau, thì vấn đề này sẽ được giải thích thông suốt. Giống như màu đỏ và màu xanh, sau khi khuấy liên tục trong nước sẽ dần hòa quyện đều với nhau. Nhưng vấn đề là nếu ban đầu vũ trụ thực sự được kết nối với nhau, thì sau đó nó lại làm cách nào để đột nhiên giãn nở đến quy mô như ngày nay? Thế là một lý thuyết đã ra đời. Sau vụ nổ Big Bang, vũ trụ có thể đã từng trải qua một lần giãn nở với tốc độ siêu cao đến mức cực đoan. Đây chính là lý thuyết lạm phát vũ trụ. Dù thời điểm cụ thể vẫn còn gây tranh cãi, nhưng nhiều nhà vật lý cho rằng đợt lạm phát vũ trụ này xảy ra ngay sau khi vụ nổ Big Bang vừa mới bắt đầu, và thời gian nó kéo dài ngắn đến mức phi lý, chỉ khoảng 10^-33 giây. Khoảng thời gian này rốt cuộc ngắn đến mức nào? Ngắn đến mức con người gần như không thể thực sự tưởng tượng nổi. Nhưng chỉ trong khoảnh khắc ngắn ngủi đó, vũ trụ lại đã giãn nở lên gấp 10^26 lần. Điều này đã không còn có thể dùng từ nhanh để miêu tả nữa. Tốc độ giãn nở cường điệu đến mức gần như điên rồ này tương đương với việc một thứ có kích thước bằng một con vi khuẩn trong khoảng thời gian 1/1000 tỷ của 1/1000 tỷ giây đột ngột giãn nở lớn bằng cả một thiên hà ngân hà. Nghe có phần không thực, nhưng ý nghĩa then chốt nhất của lý thuyết lạm phát vũ trụ thực ra không chỉ nằm ở tốc độ. Điều nó thực sự giải quyết được là vấn đề đã nhắc đến ở trên. Vì sao toàn bộ vũ trụ lại đồng đều đến vậy? Bởi vì nếu ở thời điểm khởi đầu của vũ trụ, tất cả các vùng vốn từng tiếp xúc với nhau, thì đương nhiên chúng có cơ hội hòa trộn vào nhau. Dù cho ngày nay những vùng đó trông đã xa xôi đến mức vĩnh viễn không thể chạm tới, nhưng năm xưa chúng cũng có thể từng ở sát cạnh nhau. Về việc lạm phát vũ trụ cụ thể xảy ra như thế nào, hiện vẫn còn rất nhiều lý thuyết phức tạp, trong đó thậm chí liên quan đến trường vô hướng, trạng thái chân không giả, những khái niệm vật lý khá hàn lâm này. Nhưng những nội dung này quá thiên về lý thuyết. Bạn chỉ cần nhớ một điểm mấu chốt: hiện tượng dòng chảy tối có một cách lý giải lại vừa hay liên quan đến giai đoạn trước khi vũ trụ lạm phát. Nói cách khác, khi vũ trụ vẫn chưa hình thành các nguyên tử, song vũ trụ hỗn loạn cực kỳ, ở giai đoạn cực sớm đó, có thể đã từng tồn tại một vùng có mật độ đáng sợ đến cực điểm. Còn vùng vũ trụ mà chúng ta đang sinh sống khi đó vừa hay bị lực hấp dẫn của nó kéo qua. Sau đó, quá trình lạm phát vũ trụ bắt đầu. Vùng siêu khối lượng đó bị ném ra ngoài rìa vũ trụ quan sát được trong khoảnh khắc, xa đến mức ngày nay chúng ta không còn có thể bị nó ảnh hưởng trực tiếp nữa. Nhưng vấn đề là vật đang chuyển động sẽ tiếp tục duy trì chuyển động. Vì vậy, những cụm thiên hà từng bị kéo năm xưa đó cho đến ngày nay vẫn tiếp tục hướng về phía đó, trôi dạt một cách chậm rãi, giống như một loại quán tính vũ trụ kéo dài suốt hàng tỷ năm. Đây cũng chính là một trong những cách lý giải cốt lõi nhất của lý thuyết dòng chảy tối. Nhưng như đã nói ở trên, lý thuyết này vẫn luôn gây tranh cãi rất nhiều. Nguyên nhân chủ yếu có 2 điểm. Vấn đề thứ nhất chính là nó đòi hỏi một nguồn khối lượng lớn đến mức phi lý, và thứ này còn phải tồn tại ở bên ngoài vũ trụ quan sát được. Để cho dòng chảy tối có thể tồn tại, mật độ vật chất trong vùng đó thậm chí có thể vượt xa dự đoán của các mô hình vũ trụ hiện tại. Nói cách khác, ở bên ngoài rìa vũ trụ có thể tồn tại một cấu trúc siêu lớn còn cường điệu hơn nhiều so với tưởng tượng của chúng ta. Nhưng điều này lại có phần mâu thuẫn với chính lý đô khiến lý thuyết lạm phát vũ trụ ban đầu được đưa ra. Bởi vì năm xưa Alan Guth đưa ra lý thuyết lạm phát vũ trụ vốn dĩ là để giải thích vì sao nhìn chung vũ trụ lại đồng đều như vậy. Còn theo mô hình vũ trụ hiện tại, vũ trụ mà chúng ta nhìn thấy thực ra lẽ ra phải đồng đều. Nói cách khác, dù bạn nhìn về hướng nào, sự phân bố vật chất về cơ bản đều tương tự nhau. Đặc tính này được gọi là tính đồng nhất. Ngoài ra, vũ trụ còn cần phải có một đặc tính khác, tính đẳng hướng. Nói đơn giản, nghĩa là nếu cộng tất cả hướng và tốc độ chuyển động của mọi vật trong toàn vũ trụ lại với nhau, tổng thể chúng phải cân bằng với nhau. Nhưng sự xuất hiện của dòng chảy tối lại giống như đang trực tiếp phá vỡ khái niệm này, bởi vì nó có nghĩa là ngay ngoài rìa vũ trụ quan sát được, vũ trụ có thể đột nhiên trở nên không đồng đều nữa. Nơi đó có lẽ thực sự tồn tại một vùng siêu khối lượng với mật độ cực cao, chỉ là chúng ta không thể nhìn thấy nó. Và bản thân ý tưởng này đã đủ điên rồ rồi, bởi vì nó sẽ ngay lập tức kéo theo hàng loạt vấn đề khác. Nếu vũ trụ ở bên ngoài rìa thực ra không hề đồng đều, thì vũ trụ phẳng lặng mà chúng ta đang thấy hiện nay liệu có phải chỉ là ngẫu nhiên? Liệu có phải chúng ta chỉ vừa may mắn mà ở trong một vùng tương đối bình thường? Vậy thì lý thuyết hình thành vũ trụ phải giải thích như thế nào? Còn lý thuyết lạm phát vũ trụ thì phải tính sao? Suy cho cùng, lý thuyết lạm phát vũ trụ ban đầu được đưa ra phần lớn là để giải thích vì sao vũ trụ lại đồng đều đến vậy. Nhưng nếu bản thân vũ trụ căn bản không đồng đều như vậy thì sao? Vậy có lẽ toàn bộ lý thuyết đều cần phải suy nghĩ lại, và đây cũng là một trong những lý do khiến dòng chảy tối gây tranh cãi đến vậy. Nhưng vấn đề thực sự lớn hơn thực ra không phải điều này, mà là dòng chảy tối có thể căn bản không hề tồn tại. Dù nhóm của Kashlinsky vẫn kiên định tin rằng họ đã phát hiện ra nó, nhưng sau đó nhóm nghiên cứu của dự án PLUC thuộc cơ quan vũ trụ châu Âu đã kiểm tra lại một lần nữa,
và họ sử dụng bản đồ bức xạ nền vi sóng vũ trụ tiên tiến hơn, chính xác hơn nhiều so với thời điểm trước đó. Những dữ liệu này đến từ tàu thăm dò Planck được phóng vào năm 2009. Độ chính xác thậm chí còn vượt qua cả tàu thăm dò WMAP trước đó. Kết quả là sau khi phân tích lại hàng nghìn cụm thiên hà, nhóm nghiên cứu Planck lại cho biết họ hoàn toàn không tìm thấy bằng chứng nào về dòng chảy tối cả. Nhưng câu chuyện vẫn chưa kết thúc. Vì sau đó, nhóm của Kashlinsky lại phân tích lại dữ liệu của Planck và kết luận của họ lại là dòng chảy tối vẫn tồn tại. Vì vậy cho đến tận ngày nay, hai bên vẫn tiếp tục tranh luận. Sau đó, nhóm của Kashlinsky còn công bố một bài báo cho biết họ sẽ kết hợp dữ liệu của WMAP và Planck để tiến hành một phân tích sâu hơn nữa, hy vọng có thể đưa ra kết quả rõ ràng hơn. Nhưng cho đến thời điểm hiện tại, kết quả này vẫn chưa được công bố chính thức. Vì vậy, trước khi có bằng chứng thực sự thuyết phục hơn xuất hiện, nhiều nhà khoa học vẫn cho rằng rất có thể dòng chảy tối không hề tồn tại, cũng không tồn tại bất kỳ thứ siêu khổng lồ nào ẩn nấp ở ngoài rìa vũ trụ. Càng không có cái gọi là con quái vật vũ trụ nào dã kéo vô số thiên hà nguyên thủy di chuyển từ hàng tỷ năm trước. Nhưng cũng giống như mọi vấn đề chưa được biết đến khác, nó vẫn khiến người ta không thể không tiếp tục suy nghĩ, bởi vì khoa học chưa bao giờ quan tâm đáp án nào tiện lợi hơn. Sự thật là gì thì nó là như vậy, dù cuối cùng nó phức tạp hay đơn giản. Có lẽ một ngày nào đó con người thực sự sẽ biết được rốt cuộc bên ngoài vũ trụ quan sát được tồn tại điều gì, và dòng chảy tối rốt cuộc có thực sự tồn tại hay không. Nhưng ngay cả khi ngày đó thực sự đến, bóng tối mà con người phải đối mặt cũng sẽ không hoàn toàn biến mất, bởi vì mỗi khi một bí ẩn được giải đáp, ranh giới của vũ trụ thường chỉ lùi lại thêm một chút, rồi một điều chưa biết mới lại xuất hiện, khiến con người tiếp tục truy vấn. Bởi vì khát khao tri thức và khám phá của con người dường như sẽ không bao giờ dừng lại. Thực lòng mà nói, nếu tương lai con người thực sự có thể đến được những thiên hà xa xôi, đó chắc chắn sẽ là một điều vô cùng chấn động. Nhưng đôi khi tôi cũng nghĩ hành trình đó mang lại có lẽ không chỉ là sự lãng mạn, mà có lẽ còn có một cảm giác bất an đến rợn tóc gáy. Giống như lần đầu tiên chúng ta bước chân vào một đất nước hoàn toàn xa lạ, bạn sẽ đột nhiên nhận ra rằng hóa ra bản thân mình chẳng biết gì về mọi thứ xung quanh cả. Xin đừng ngại nhấn like, bình luận và đăng ký kênh.